mùa lũ đấy nhá. Dạ dạ mi. Cá diếc mới. Cá diếc hôm nay được toàn cá diếc. Chứ mấy con cũng được sáu rồi. Được mấy con khá khá rồi. Một lồng diếc luôn. Mấy ngày nay trời lạnh quá, mưa lạnh mà cá lóc cá trế nó không vào đấy. Mưa ngày đâu không được con đâu. Có một mấy con cá rô phi, còn lại là cá cơ bản là cá diếc. Diếc này đâu cháo đấy. Chào bò hành đẹp nó nhiều ăn ngon ăn bổ lắm đấy. Cái gì cũng như bác sĩ khuyên là nên ăn này, ăn nó chống bệnh như là ung thư này. Cái gì con đều mấy con cá rô phi cũng to để bự này, hai lông cá luôn. Nấu nó được cá lóc này. Trời lành quá. Cái diếc thì mình phải khoái cái diếc đấy. Cái diếc là ốm lên ăn ngon, lẩu lên cũng ngon. Tiếc là nó hơi nhỏ. Đủ canh cái chua. Quay luôn. Đủ rồi, không thấy tắm hơi cá lóc đấy. Trời mưa lạnh quá không. Cá lóc thì rất là nhiều nhưng mà nó không tăng sạch trí là lắm.